Lisa Channel và hôm nay thì chúng ta có một ngôi nhà màu xanh dương với những cái cây ở bên ngoài và bên trong ngôi nhà thì chưa có gì hết, chúng ta chỉ có một chiếc giường ngủ thôi nè. Và hôm nay thì chúng ta sẽ giúp cho cô nàng búp bê của mình dọn dẹp nhà cửa nhé. Chúng ta sẽ chuyển tới một ngôi nhà mới nè. Và cô nàng đã lái xe tới đây rồi nè. Bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau vào bên trong ngôi nhà nhé. Và chị sẽ giúp cho búp bê sắp xếp lại ngôi nhà nha. Không biết là đồ đạc của búp bê ngày hôm nay có những gì nha. Chúng ta có rất là nhiều đồ của ngày hôm nay nè. Những cái thảm nè, ghế sofa nè, cái chăn, cái gối, một chiếc bàn mini, cái rèm cửa và cả một chú gấu bông rất là đáng yêu. Bây giờ thì chị sẽ giúp cho cô nàng búp bê sắp xếp tất cả những đồ dùng này vô căn nhà mới của mình nha. Hồng đã trở nên đẹp hơn rất là nhiều đúng không nè? Và hồng thư thì chị sẽ đặt ở bên ngoài ngôi nhà của mình nha. Ngay trước cửa nhà của mình nè, một chiếc hồng thư màu xanh dương cùng với một ngôi nhà màu xanh dương. Và lần sau thì chúng ta sẽ cùng nhau. Và lần sau chúng ta sẽ chuyển thêm đồ đạc vào trong căn phòng khác của cô nàng búp bê nha. Và bây giờ thì các em hãy xem cách chị làm ngôi nhà của ngày hôm nay cùng với các đồ dùng nha.
Nếu các em thích thì hãy ủng hộ chị bằng cách đăng ký kênh, like và share các video sau nhé.